Không ngờ tình thế lại đảo ngược chỉ trong chớp mắt. Thất bại như vậy là không minh bạch, làm sao Lãnh Huyết chịu được. Đáng ghét. Thanh đao tầm thường đó lại là Toái Mộng đao danh chấn võ lâm ư? Chả trách Đường Thất Kinh không thể tìm được, nhưng thanh đao này đã có oai lực như vậy, tại sao Tập Bôn Long lại giấu con cháu và cấm không được xuống nước? Từ nay võ lâm ai địch lại ta, lại thêm mỡ tài sản khổng lồ Tập gia trang đã có thể xưng bá thiên hạ. Uy lực mạnh lên gấp 10, giống như một giấc mộng đẹp nhất thế gian. Nhờ có các ngươi giúp đỡ ta mới tìm được bí mật của Toái Mộng đao, ta phải hậu tạ các ngươi mới được. Vàng bạc châu báu bảo đảm không thiếu một thứ gì. Xích bích đồng tường. Hừ, cùng một thanh đao nhưng uy lực hoàn toàn khác nhau, đáng sợ thật. Trang chủ, chúng tôi biết trang chủ mưu đồ đại nghiệp, chúng tôi sắp về Dương Gian để giúp ngài. Đúng đấy, Cẩu Nhi tuy bị trúng độc thành ngớ ngẩn nhưng cũng giúp được cho cha. Cút, bổn trang chủ không cần lòng tốt của các ngươi. Mau cút về địa ngục của các ngươi đi, ta không cần ai giúp. Các oan hồn làm Tập Tiếu Phong tức giận y vung đao chém loạn xạ trước con mắt kinh ngạc của mọi người. Vì mọi người chẳng hề thấy gì cả. Hôm nay các ngươi đừng hòng sống sót, bổn trang chủ sẽ không do dự như là Đường Thất Kinh đâu. Phải vô tình mới tồn tại được trên giang hồ, muốn xưng bá phải chịu trả giá. Chẳng lẽ chúng ta lại mất mạng ở đây? Đều là lỗi của ta, nếu ta chớp thời cơ hạ thủ ngay thì đâu có chuyện gì. Giờ là lúc đưa các ngươi đi gặp Đường Thất Kinh. 4 tổng quan đến sau lưng ngươi mà ngươi còn không biết nữa, thật là tệ quá. Có gan thì ra mặt đi, muốn chết hả? Quân hèn nhát, chỉ biết đánh lén, ngươi muốn giết ta bao nhiêu lần mới vừa? Ngươi không thể nào, nhất định là ảo giác. Trời ơi, hắn điên thật rồi. Dù phát điên hay thấy quỷ thì hình như mạng chúng ta vẫn chưa tuyệt. Cút về âm ti địa phủ của ngươi đi. Tập Tiếu Phong vung đao tới tấp thở hổn hển như sắp kiệt sức. Tại sao chỉ có mình hắn thấy quỷ? Chuyện này chắc chắn có liên quan đến thanh đao. Toái Mộng đao không phải là bảo đao mà là ma đao. Tuy Toái Mộng đao có thể tăng nội lực nhưng đồng thời cũng làm mất đi lý trí. Tập Bôn Long đã phát hiện ra điều này nên mới giấu thanh đao để tránh hậu họa cho đời sau. Thiết thủ cũng đã đoán ra được nguyên nhân. Toái Mộng đao có thể tăng nội lực lên gấp 10 lần và có ánh sáng làm chóa mắt đối phương, nhưng ánh sáng đó cũng làm mê hoặc chủ nhân. Tập Bôn Long cũng đã mất dần lý trí, nếu không có nội công thâm hậu và chính trực vô tà thì ông ta đã vong mạng. Tập Bôn Long đã nhiều lần định hủy nhưng thanh đao là tâm huyết cẩu ông nên khó lòng mà hủy được. Cuối cùng Tập Bôn Long phải truyền đao không truyền quyết và cấm con cháu đến gần nước để bảo vệ bí mật. Nhưng Tập Tiếu Phong lại vô tình khám phá được bí mật này. Thanh đao này lại không mang chiến tích đến cho chủ nhân mà là ác giả ác báo. Tập Tiếu Phong tâm thuật bất chính, khi đã bị nhiễm tà niệm trong đao thì không sao thoát được. Toái Mộng đao này đối với Tập gia trang là mộng đẹp hay ác mộng? Nếu không đầy tà niệm thì đâu có kết cục như vậy. Đáng chết. Ha ha, các ngươi cứ lại đây. Có tiền là có hết, bổn trang chủ đã mua chuộc Diêm Vương để thu phục các ngươi. Cuối cùng thì Tập Tiếu Phong cũng đã điên thật. Tiểu Chân, mọi người đều bình an vô sự, vậy là tốt rồi. Ghê gớm thật. Xem ra đã có người phá được trọng án. Ta bỏ lỡ mất đoạn gay cấn nhất rồi. Tam sư ca, thấy mặt ta vui thế này là biết ta đến báo tin vui. Tin vui gì? Sáng nay ta nhận được phi tiễn của Thế Thúc bảo không cần phải đổi thành tam đại danh bổ nữa vì đại sư huynh vẫn còn sống. Vô Tình huynh đi đường bình an, làm mỗ chỉ tiễn đến đây thôi. Thả hổ tỳ dễ, bất hổ mới khó, trấn chủ có muốn đổi ý không? Để bảo vệ bí mật của Viễn Dương thần công, Lam mỗ không tiếc gì, thậm chí giết một người bạn tốt, nhưng Lam mỗ không thể làm hại huynh đệ của mình. Từ khi huynh liều chết cứu tôi đã coi huynh là huynh đệ rồi. Trấn chủ sai rồi. Sai chỗ nào? Ai cũng biết tứ đại danh bổ đồng sinh cộng tử, bằng hữu của tôi cũng là bằng hữu của ba sư đệ. Huynh kết nghĩa huynh đệ không chỉ có một người, mà là 4 người. Ha ha, hay lắm, được kết nghĩa với tứ đại bổ đầu,
làm mẫu quả là không uổng một kiếp làm người. Đa tạ. Người cần nói cảm ơn phải là Vô Tình đối với cô nương. Đừng có tính toán chi ly như thế, hơn nữa Vô Tình đã cứu mạng các hàng tránh được cái chết. Không có ta thì Vô Tình đã làm mồi cho cá rồi, ta không nợ Vô Tình gì cả. Nhưng cô nương đã cứu người ta yêu thương nhất, ta nợ cô nương. Ta chỉ lạ một điều là cô nương đã thích hắn như thế thì tại sao lại không hiện thân đi. Duyên do trời định, tôi và Vô Tình là hai thế giới khác nhau, miễn cưỡng đến với nhau chỉ là người ta thêm khó xử, hơn nữa. Tôi vẫn còn một việc lớn cần làm, chỉ sợ có đi mà không có về. Người đứng trong bóng tối lặng lẽ nhìn Vô Tình dần xa khuất đó là Diễm Nhi. Nàng vẫn còn sống, không biết có phải được Lam Nguyên Sơn cứu mạng hay không. Đông Bảo, được liệt vào hàng võ lâm tứ đại gia. Hôm nay tứ đại thiên vương cùng xuất hiện vì bảo chủ Hoàng Thiên Tinh cưới Thiết. Hoàng Thiên Tinh tính tình phong lưu nên vẫn muốn cưới nhiều thê thiếp. Người thiếp thứ 8, người được Hoàng Thiên Tinh chọn là một trong 3 người đẹp của Giang Nam. Chính vì vậy mà Hoàng Thiên Tinh mới phái tứ đại thiên vương đi hộ tống. Chỉ tiếc là, từng nghe nói đến sắc đẹp của mỹ nhân Giang Nam, lão tử cũng muốn xem thực hư thế nào. Muốn chết hả? Quân vô sỉ, chết không đáng tiếc, mau biến khỏi mắt ta. Roi của người chậm như rùa mà cũng dám lớn tiếng. Lối hành sự của người thần bí cực nhanh cực mạnh. Một cước thần tốc chí mạng. Cả 3 người đều muốn đi gặp Diêm Vương à? Thấy đồng bọn bị mất mạng, 3 người còn lại cũng không dám coi thường. Lão tử sẽ cho các ngươi toại nguyện. Cú đá ngược của người này truy mệnh cũng khó thắng nổi. Thủ pháp dùng hạ bàn ngự binh khi khoái tuyệt vô cùng, đám lâu la đi cùng cũng vong mạng. Xin anh hùng tha mạng. Yên tâm, ta đâu có nói sẽ giết cô nương. Ta chỉ thích cưỡng hiếp xong rồi mới lấy mạng. Tên dâm đồ đó là tên trâu già muốn gặm cỏ non, hôm nay ta sẽ phỏng tay trên của lão. Để lão già đó phải tức chết. Ôi! Ha! Sóng gió đường môn. Võ lâm tứ đại gia. Đông Phương Sơn Thành. Hám Thiên Bảo. Đến Đông Phương Sơn Thành lỗ tai ta mới được yên ổn. Này Sâu Rượu, mau dậy đi đến nơi rồi. Ủa, đâu mất rồi? Một lũ ăn hại. Ngọn gió nào kỳ dị thế? Có người thấy mùi gì không? Có mùi rượu nồng nặc ta nôn chăng? Cả 2 ngày trời vẫn không bắt được hung thủ, mất mặt quá, tức chết đi được. Chuyện này chắc chắn sẽ thành trò cười cho võ lâm, mẹ kiếp. Đông Bảo tả chấp sự, Diệp Chu Nhan. Bảo chủ, sức khỏe mới là quý, chớ nên quá tức giận. Đầu tiên là Ánh Nguyệt chết thảm, cả Hữu chấp sự và 10 mấy danh thủ được phái đi truy bắt cũng bị hại, làm sao ta không giận được? Sao không giận cho được? Y tức giận đập nát chiếc ghế bằng đá hoa cương. Tóc đỏ, mi đỏ, tính nóng như lửa, thành danh giang hồ với liệt ma Tích Lịch thủ. Đông Bảo bảo chủ, Hoàng Thiên Tinh. Ta sẽ thân sinh đi bắt tên dâm đồ đó. Bảo chủ xin chờ mạo hiểm. Chú ý của ta đã quyết, ai dám ngăn cản. Cút ngay. Ta vừa đến thì ông đã đi, lão dâm đồ muốn ra đến đây công cốc à? Chó hoang ở đâu dám đến đây làm càn? Muốn tìm chết à? Liệt ma Tích Lịch thủ. Chà, già mà vẫn khỏe chả trách còn dám cưới một người thiếp trẻ. Từ chốt lấy hậu quả. Ta có chuyện muốn nói. Lão Hoàng dừng tay. Lão Hoàng, là ngươi à? Sâu Rượu, ngươi đến thật đúng lúc. Mất thiếp đã thảm, nếu mất luôn bạn uống rượu như ta thì chẳng phải sống không bằng chết ư? Ngoài truy mệnh ra chẳng ai dám ăn nói bạt mạng như thế. May mà Tam gia đến kịp lúc, nếu không thật chẳng biết khuyên bảo chủ như thế nào. Tả chấp sự Diệp Chu Nhan, ngoài hiệu là thôi tâm thích sử dụng ống điếu đạt đến trình độ xuất thần nhập hóa. Lão già đó tiểu lượng vẫn còn tốt, suýt chút nữa thì ta không chốt được gã say rồi. Bảo chủ tính tình cương liệt, chắc chắn sẽ cương quyết đi bắt hung thủ. Nhưng ông ấy đâu còn trẻ nữa, công lực cũng đã không bằng trước kia, căn bệnh của lão lại tái phát phải không? Chật, bệnh vốn đã ổn nhưng vì chuyện mất thiếp nên bảo chủ tức giận bệnh tình lại tái phát, đau tim đến chết đi sống lại. Yên tâm đi, lão vẫn còn tráng kiện lắm, vẫn còn sống lâu đấy.
Hóa ra Hoàng Thiên Tinh mắc bệnh tim nên mấy năm nay ít xuất hiện trên giang hồ. Ngoài vụ Ánh Nguyệt trong tháng này còn có nhiều thiếu nữ gặp phải giặc hái hoa, cứ 3-4 ngày lại có một vụ, chỗ huynh có đầu mối gì không? Chuyến đi này Phi Mệnh còn lo việc truy sát tên dâm đồ. Người cao gầy, Thoái Công lợi hại. Thoái Công, sao huynh biết? Dựa vào vết thương trên người tứ đại thiên vương và một người còn sống sót, hôm đó hắn đều sử dụng Thoái Công để gây án. Diệp Chu Nhan liền thuật lại tỉ mỉ. Người có thể sử dụng Thoái Công để giết người là rất hiếm, chỉ sợ dâm tặc cố ý đánh lạc hướng chúng ta. Diệp Mỗ chỉ khẳng định Thoái Công của y rất ghê gớm, đến hữu chấp sự mà cũng táng mạng. Khi nào bảo chủ tỉnh dậy hãy nói là án này đã do quan phủ tiếp nhận. Trong 7 ngày truy mệnh sẽ bắt tên dâm ô đó về. Trả lại công bằng cho những người bị hại. 2 ngày sau ngoài 10 dặm thành Vũ Dương, Kim Gia Trang, dâm đồ lại xuất hiện. He he, tối nay lại có chuyện vui rồi. Mùi rượu ở đâu? Hi, muốn trốn. Quá trễ rồi. Khinh công không lại nhưng truy mệnh dùng tiểu xảo đá văng đá sỏi trên đường tấn công hắn. Tên dâm đồ quay lại phản kích nhưng lập tức trúng cước. Dâm tặc cuối cùng cũng lộ diện, từ nay con gái nhà lành có thể ăn ngon ngủ ngon rồi. Tại sao thần bổ truy mệnh biết mục tiêu của ta là đại tiểu thư nhà Kim gia? Nếu ta nói là ta tính toán được thì ngươi có tin không? Mọi vụ án đều có một quy luật nhất định, chỉ cần lưu ý là tìm ra được manh mối. Vụ thứ nhất là đệ nhất mỹ nhân Nam Dương gần Nam Trải, tiếp theo là cách đó 30 dặm. Cứ cách 3-4 ngày là các hạ lại gây án một lần, người bị hại toàn là mỹ nữ tuyệt sắc. Đúng đã làm thì phải làm mỹ nữ tuyệt sắc, chuyện thường tình. Ngoài ra ta còn phát hiện đường đi của ngươi, đầu tiên là từ Nam đến Đông rồi đến Bắc. Để tìm được gái đẹp lão tử không tiếc công sức, nhưng sao ngươi biết mục đích của ta là Kim gia? Một nửa là may mắn, một nửa là do gan của người. Hả? Đại mỹ nhân của thành Vũ Dương chỉ có 2 người, một là bị hôn thê của Chu Bá Vũ, nhưng các hạ dù to gan đến đâu cũng dè chừng không dám đụng đến y. Hê, mỹ nhân thứ hai là Kim Minh Châu. Chính vì vậy ngươi mới mắt chó nhìn người thấp phục sẵn ở đây. Sai rồi, ta không phải là chó. Nhưng loại cầm thú như người không phải là người. Người muốn bắt lão tử chỉ sợ người không có bản lĩnh đó. Diệp Chu Nhan nói đúng, quả nhiên tươi dùng thoái công. Ta cũng phải dở thoái pháp. Truy mệnh thập nhất thoái, truy sát tên dâm tặc. Danh sư xuất cao đồ, bao năm nay vô tình đã dồn tâm huyết truyền thụ võ học cho Tứ Kiếm Đồng, cả 4 đều rất có bản lĩnh. Hỏng rồi mất trọng tâm. Là lớn thì có ích gì đâu. Đúng lắm. Công tử, vừa nãy ta đã sử dụng 5 thành công lực mà các con vẫn tiếp được, đã có tiến bộ nhưng còn phải luyện khinh công. Đa tạ công tử quan tâm. Kim Kiếm Đồng tử, con đã nói nếu công tử có lòng dạy dỗ thì mọi người phải cố gắng rèn luyện để không phụ lòng công tử, bởi vậy mọi người mới tiến bộ. Ngân Kiếm Đồng tử, không biết xấu hổ, khi nghe nói công tử gặp nạn ngươi là người đầu tiên khóc lóc không chịu ăn uống luyện võ. Càng Kiếm Đồng tử, vậy còn ai nửa đêm dậy vừa sợ ỉ văn tỏa vừa khóc. Người ngoài mà thấy 2 người cãi nhau thì còn gì là uy danh của công tử nữa. Nghe Tứ Kiếm Đồng cãi nhau vô tình lại thấy được an ủi phần nào. Sờ tay vào ỉ vân tỏa trong lòng vô tình còn nổi lên một cảm giác có lỗi. Khổ không dám nói, là ta đã hại các con đều là anh hùng hảo hán, có môn sinh thế này là vinh hạnh của ta. Giờ ta đã về rồi, các con không cần phải cố gượng cười nữa, từ nay hãy làm Tứ Kiếm Đồng như trước kia, hiểu chưa? Con đang nghĩ gì vậy? Chúng con muốn... Công tử, chúng con rất nhớ người, chỉ sợ không còn được gặp người nữa hu hu. Tình cảm giữa Tứ Kiếm Đồng và vô tình đã chẳng khác nào là cha con, dù là mất ai thì cũng khó mà chịu được. Cùng lúc đó một nơi khác trong Thần Hầu Phủ, cũng có một người đang đối diện với một việc kinh hoàng. Việc kinh hoàng này gắn liền với hồi ức xa xưa. Sao, tân chủ của Đường môn là Đường Thập Ngũ. Mỗi người đều có hồi ức đó có thể là vui, buồn, yêu, ghét. Nhưng hồi ức kinh hoàng thì rất ít người có được, mà chẳng ai muốn có.
Trong Thần Hầu Phủ ngoài Gia Cát tiên sinh ra còn có một người có một hồi ức kinh hoàng. Sao, Đường Thập Ngũ lại là tân chủ Đường môn? Chẳng lẽ công tử mà cũng ném chật à? Đường Thất Kinh có tiết lộ nguyên vọng của Đường Thập Ngũ trong sinh nhật năm nay không? Vừa rồi Thế Thúc cũng có câu hỏi y như huynh vậy, rốt cuộc là đã có chuyện gì? Thiết Thủ và Lãnh Huyết không ngờ khi nhắc tới Đường Thập Ngũ Gia Cát tiên sinh và vô tình lại có phản ứng mãnh liệt như thế. Thế Thúc bảo đệ nói chuyện này với huynh rồi trở về Tịnh Thất, vẻ mặt rất nghiêm trọng. Các con lui ra đi. Có muốn nghe chuyện cách đây 14 năm không? Vô Tình cười gượng, trong ánh mắt chàng là một nỗi kinh hoàng. Chuyện xảy ra hôm đó ta không bao giờ quên. Một hôm Thế Thúc đưa ta đến Đông Giác Tự. Trụ trì chùa này là Chứng Nhất Đại Sư, là một cao tăng đắc đạo và là cao thủ võ lâm. Thế Thúc đến đánh cờ với Chứng Nhất Đại Sư. Ai ngờ, người cần đến cuối cùng cũng đã đến. Kỳ lạ là người này cách ta không xa nhưng ta không sao nhìn rõ mặt người ấy. Đại sư đâu rồi? Sau này ta mới rõ, vì người này sát ý quá nặng nên dù ta có cố nhìn cũng không tài nào nhìn rõ được mặt y. Đừng lo, lão hoàng thượng vẫn bình an vô sự, nhưng nếu tiên sinh không đấu với ta thì lão hòa thượng sẽ về chầu trời. Trong võ lâm có người võ công còn cao hơn lão phu, tại sao chỉ chọn lão phu? Đối phương tuy còn trẻ như Thế Thúc không hề có ý xem thường, có lẽ Thế Thúc biết người này không đơn giản. Vì ta sắp 15 tuổi. Người sắp 15 tuổi thì đã sao? Ta tự hứa là cứ mỗi lần sinh nhật 15 năm ta sẽ làm một chuyện kinh thiên động địa, mà đánh bại được Gia Cát tiên sinh đã là một chuyện lớn. Hình như ta đã hết đường lựa chọn. Vì Chứng Nhất Đại Sư là bằng hữu nên Thế Thúc đành tiếp nhận cuộc chiến kỳ lạ này. Chúng ta sẽ phân cao thấp trên bàn cờ nhé. Hay lắm tiểu huynh đệ, chọn cờ đi. Ta sinh giữa tránh tà thiện ác lẫn lộn nên không thể chọn được. Cổng tiên sinh thì quang minh lỗi lạc nên nhường quân trắng cho tiên sinh. Mời tiểu huynh đệ đi trước. Cẩn thận đấy Gia Cát tiên sinh. Các quân cờ được quán kình bay thẳng về phía Gia Cát tiên sinh. Gia Cát đại nhân vẫn bình tĩnh xử trí, không hề bị bất ngờ bởi hành động của người này. Lúc đó ta thấy người này có thể giao đấu với Thế Thúc. Hai người vừa đối chiêu vừa đánh cờ. Ta đâu hiểu rằng võ công của Thế Thúc lúc đó đã thuộc hàng tuyệt đỉnh trên giang hồ. Thiếu niên đó lại có thể đấu với Thế Thúc mà không hề dưới cơ, quả là kinh người. Thiếu niên đó võ công không những cao mà cả nước cờ cũng rất dị thường, đi càng lúc càng nhanh. Ngược lại thế cờ của Thế Thúc càng lúc càng chậm, cho thấy tình huống của Thế Thúc không ổn chút nào. Không biết trải qua bao lâu, ta chỉ cảm thấy tim đập mạnh, tức thở vô cùng. Hóa ra vì ta bị cuốn hút vào trận đấu đến nỗi khi tức rối loạn rơi vào tẩu hỏa nhập ma. Trong lúc thần trí rối loạn bỗng có tiếng nổ cực lớn, trận đấu đã kết thúc. Khí kình của Thế Thúc và người thần bí biến mất tựa hồ như là chưa từng có chuyện gì xảy ra. Nhưng nhìn lại bàn cờ thì thấy toàn là quân đen, cho thấy Thế Thúc đã thua trận này. Còn võ công ai mạnh ai yếu ta cũng đã nhận ra. Quả là danh bất hư truyền. Lão Phu chỉ muốn biết là tại sao không lấy mạng của Lão Phu. Tại sao tôi phải giết tiên sinh? Tiên sinh đã thất bại, sống cũng bằng chết, tôi hà tất phải làm chuyện đó. Đúng lắm, lúc nãy Lão Phu đã là một người chết, nhưng không chừng ngày mai tỉnh dậy thì khác, hôm nay thả hổ về rừng coi chừng sẽ hối hận đấy. Nếu quả thực như vậy thì tôi phải vui lên mới đúng. Đã có thể gặp lại thì tiểu huynh đệ nên để lại danh tính. Thập Ngũ, ta họ Đường, cứ mỗi 15 năm ta lại làm một chuyện động chơi, bởi vậy tên tôi là Đường Thập Ngũ. Đường Thập Ngũ. Nhai Dư, hôm nay con đã hiểu thế nào là cao nhân tắc hữu cao nhân trị rồi chứ? Trong trận này Thế Thúc nội thương rất nặng, được Diệp Thần Y điều trị nhưng mất cả tháng trời mới dậy nổi. Nhưng vết thương cơ thể còn trị được, chứ vết thương trong lòng thì cả đời cũng không trị nổi. Chuyện này nếu không phải chính sư ca kể lại thì đệ không bao giờ tin. Thất bại, tuyệt đối đánh cờ vẫn phải bình tĩnh và mưu lược. Thế Thúc cũng là cao thủ cờ vậy mà vẫn thất bại, đủ biết Đường Thập Ngũ lợi hại thế nào. Nhưng Thế Thúc cũng rất đáng nể, nếu là người khác thì chắc đã không muốn sống. Nhưng Thế Thúc vẫn đứng dậy sau thất bại là người ta khâm phục.
Tại sao Đường Thập Ngũ lại là người của Đường môn, mà lại là môn chủ? Chỉ e những chuyện phiền phức sẽ ùn ùn kéo đến. Giờ các đệ đã hiểu tại sao ta lại hỏi Đường Thập Ngũ năm nay 29 tuổi sẽ có nguyện vọng gì. Chẳng lẽ là thống nhất Trung Nguyên? Nếu quả thật Đường môn muốn xưng bá võ lâm thì kiếp nạn này thật khó tránh. Trở lại với Truy Mệnh. Tên dâm tặc đó cuối cùng cũng đã xuất hiện. Truy Mệnh thần thoái chỉ có vậy thôi sao? Đừng hốt hoảng, có lẽ bên trong có vấn đề. Cứ tìm ra vấn đề đó trước đã. Truy Ảnh. Quả thật tốc độ và sự khéo léo của tên này còn thua ta. Truy Mệnh thập nhất thoái. Truy Hồn. Dâm tặc uy phong hồi nãy đâu hết rồi? Mẹ kiếp. Truy Phong. Dâm tặc ngươi tiêu rồi. Truy Điện. Tiểu ư, ngươi đứng có mà nằm mơ. Trưởng tình của hắn mạnh quá. Truy Mệnh chỉ chú ý đến hai chân của đối phương nào ngờ y lại xuất trường. Vừa tiếp đất chưa kịp hít thở chiêu khác lại tới. Thì ra đó là hư chiêu, hắn đã phá cầu đoạt lộ trốn thoát. Thần bồ Truy Mệnh, gặp nhau sau nhé ha ha. Đừng hòng chạy thoát. Thất sách, không ngờ trường pháp của y cũng không kém đôi chân. Trong giang hồ Truy Mệnh nổi tiếng với ba tuyệt kỹ đó là thoái pháp, tửu lượng, càng lợi hại hơn nữa là thật truy tung, chỉ cần bị chàng để mắt đến thì khó mà thoát được. Áo ngoài của tên dâm tặc. Cá lọt lưới. Đừng hòng trốn thoát khỏi ta, vui mừng hơi sớm qua đấy. Tự tìm lấy cái chết. Ngươi đã tự mở cửa đại lao rồi đó, còn chạy đi đâu? Tên dâm tặc hóa ra lại là nam trại chủ, Ân Phong.